Mẫu Dolly này mình lấy cảm hứng theo nhân vật thằng lằn trong phim hoạt hình Hoppers. Mình đoán là các bạn sẽ thích nó vì nó rất là ngộ nghĩnh. Chẳng những thế, các bạn có thể dùng nó làm chiếc móc khóa để gắn vào ba lô hoặc túi xách, và bạn có thể mang nó đi khắp nơi trong những chuyến hành trình của mình. Thậm chí là người bạn nhỏ 4 chân nhà mình cũng rất là thích nó đó. Vậy thì còn chờ gì nữa, chúng ta hãy cùng lấy kim và len ra cùng móc mẫu Dolly này nha. Với phần thân chính thì mình sẽ sử dụng kim có kích thước là 3mm. Ở hàng đầu tiên mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Sau đó móc lên 2 mũi bính. Lúc này mình sẽ móc vào vòng tròn ma thuật là 12 mũi kép đơn. Khi có đủ 12 mũi kép đơn, mình sẽ kéo sợi dây để thu nhỏ vòng tròn lại. Lúc này mình sẽ móc mũi dời qua cái đầu kép đầu tiên này, đồng thời kẹp luôn sợi len thừa vào. Như vậy chúng ta kết thúc hàng móc thứ nhất. Để bắt đầu hàng móc thứ hai, mình sẽ lên 2 mũi bính. Và từ đây mỗi hàng mình sẽ lên 2 mũi bính như vậy, mình sẽ không nhắc lại nha. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây là 2 mũi kép đơn chung chân, hay còn gọi là mũi kép tăng. Sau này mình sẽ gọi nó là mũi kép tăng. Lúc này mình có thể đánh dấu lại mũi kép đầu tiên. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi kép tăng. Và cứ như vậy chúng ta sẽ lặp lại mỗi chân móc là một mũi kép tăng cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ hai mình sẽ có 24 chân mũi. Khi móc đến chân móc cuối cùng, mình sẽ gỡ kim đánh dấu và móc mũi dời để kết hàng. Hàng móc thứ ba, chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi kép đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi kép tăng. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc một mũi kép đơn, một mũi kép tăng, mình lặp lại cho đến hết hàng này. Như vậy khi kết thúc hàng móc thứ ba, mình sẽ có 36 chân mũi. Hàng móc thứ tư. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi kép đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi kép tăng. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi kép đơn. Và từ đây mình sẽ lặp lại cụm móc một mũi kép đơn, một mũi kép tăng, một mũi kép đơn. Chúng ta sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Để kết thúc hàng móc thứ tư, chúng ta sẽ có 48 chân mũi. Hàng móc thứ năm, mình sẽ lên một mũi bính. Lúc này mình sẽ móc về phía bên tay phải. Mình sẽ đưa kim vào chân móc này và móc một mũi đơn. Tiếp tục chân móc tiếp theo mình sẽ đưa kim qua và móc mũi đơn. Chúng ta tiếp tục lặp lại mỗi chân móc sẽ móc một mũi đơn như vậy. Khi mình móc đến chân móc cuối cùng, mình sẽ kéo len dài ra một chút. Lúc
Lúc này mình sẽ cắt len luôn. Mình sẽ dùng kim khâu len để mà giấu đi cái đoạn len thừa này. Bắt đầu từ đuôi, đầu và những phần phía sau mình sẽ sử dụng kim có kích thước là 2.5mm. Bây giờ mình sẽ móc phần đuôi. Trước hết cũng tạo vòng tròn ma thuật. Mình sẽ lên 2 mũi bính và mình móc vào vòng tròn này là 4 mũi kép đơn. Khi có đủ 4 mũi kép đơn, mình sẽ kéo cái vòng tròn này lại và mình sẽ móc mũi dời qua cái đầu kép đầu tiên để kết hàng. Hàng móc thứ hai, ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây là 1 mũi kép đơn. Mình sẽ dùng kim đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc vào đây 1 mũi kép tăng. Sau đó mình sẽ lặp lại cụm móc 1 mũi kép đơn, 1 mũi kép tăng thêm một lần nữa. Hàng móc thứ ba, chân móc đầu tiên mình sẽ móc vào đây 1 mũi kép đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi kép đơn. Và mỗi chân móc mình sẽ móc 1 mũi kép đơn. Ở hàng móc thứ ba này mình sẽ có 6 chân mũi. Hàng móc thứ tư, chân móc đầu tiên mình sẽ móc vào đây 1 mũi kép đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi kép tăng. Chân móc tiếp theo nữa mình sẽ móc 1 mũi kép đơn. Sau đó mình sẽ lặp lại cụm móc 1 mũi kép đơn, 1 mũi kép tăng, 1 mũi kép đơn thêm một lần nữa cho đến hết hàng. Khi kết thúc hàng móc thứ tư, chúng ta sẽ được cái đuôi như thế này và mình sẽ kéo len dài ra để mình cắt len. Phần đầu mình sẽ tạo một dây bính với 14 mũi bính và trước đó mình sẽ chừa một đoạn dài như thế này nha. Sau khi có được 14 mũi bính rồi, mình sẽ nối lại với cái mũi ban đầu để tạo thành một cái vòng dây như thế này. Bắt đầu hàng móc thứ hai, mình lên một bính và ở chân lên bính này mình sẽ không móc. Mình qua chân tiếp theo mình móc 1 mũi nửa kép. Sau đó mình sẽ móc mỗi chân móc là 1 mũi kép đơn và mình móc 10 mũi kép đơn. Sau khi móc xong 10 mũi kép đơn, mình sẽ còn lại 2 chân móc cuối cùng. Lúc này mình sẽ móc mũi nửa kép giảm thì mình sẽ đâm kim qua đây, thực hiện bằng cách kéo len lên. Sau đó mình đâm kim qua chân tiếp theo và kéo len lên. Lúc này mình mới hoàn thành cả 2 mũi nửa kép. Và đồng thời móc mũi dời qua cái mũi đầu tiên. Như vậy để mình kết hàng.
Chúng ta sẽ quay lại bề phải như thế này để dễ móc. Mình lên 2 mũi bính để bắt đầu hàng móc thứ 3. Chân móc đầu tiên này mình sẽ móc mũi kép tăng. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi kép đơn. Qua chân tiếp theo tiếp tục thực hiện một mũi kép đơn nữa. 6 chân móc tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi nửa kép. Hai chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện mỗi chân móc là một mũi kép đơn. Còn lại chân móc cuối cùng này mình sẽ móc mũi kép tăng. Sau đó kết hàng. Hàng móc thứ tư mình sẽ móc lên 2 mũi bính. Ở chân móc đầu tiên này mình móc vào đây một mũi kép đơn. Chân móc tiếp theo mình móc mũi kép đơn. Ở 3 chân móc tiếp theo mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi nửa kép. Bốn chân móc tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Ba chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện mỗi chân móc là một mũi nửa kép. Lúc này mình sẽ còn lại 2 chân móc cuối cùng, mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi kép đơn. Sau đó mình kết hàng. Rồi lúc này mình cũng cắt len đi. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng kim đánh dấu để mình chia phần đầu này ra làm mỏ phía trên và mỏ phía dưới. Thì ở cái chỗ mà mình cắt len nè, mình sẽ đếm qua bên đây là 3 chân mũi, qua bên tay phải 3 chân mũi, 1 2 3. Ở chân mũi thứ 3 này mình sẽ đánh dấu vào. Rồi mình đếm qua bên tay trái 3 chân mũi, 1 2 3. Thì phần 6 chân mũi này nó sẽ là phần mỏ phía dưới. Còn ở phía này là 8 chân mũi thì nó sẽ làm mỏ phía trên. Mình sẽ thực hiện móc phần mỏ phía trên trước. Mình sẽ đưa kim vào chân móc ở gần kim đánh dấu nè. Rồi, nối len vào. Lên 2 mũi bính. Ở chân móc này mình sẽ móc vào đây mũi kép tăng. Sáu chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện mỗi chân móc là một mũi kép đơn. Khi móc mọi người nhớ kẹp luôn đoạn len thừa vào. Lúc này mình sẽ còn lại chân móc cuối cùng, mình sẽ móc vào đây mũi kép tăng. Hàng móc thứ hai mình sẽ móc lên 2 mũi bính, quay cái đầu móc này lại. Lúc này mình sẽ thực hiện mũi kép giảm. Mình sẽ đưa kim vào chân móc đầu tiên này, thực hiện mũi kép nhưng không kéo qua hết, mình kéo qua một lần như thế này. Sau đó mình móc qua chân móc tiếp theo, cũng thực hiện mũi kép phân nửa như vậy. Lúc này trên kim mình sẽ có 3 vòng len thì mình sẽ kéo len qua hết. Như vậy là mình đã thực hiện xong mũi kép giảm. Mỗi chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện mỗi chân là một mũi kép đơn. Thì mình sẽ móc được 6 mũi kép đơn.
Lúc này mình còn lại 2 chân móc cuối cùng này, mình sẽ thực hiện mũi kép giảm. Hàng móc thứ 3, móc lên 2 mũi bính, quay đầu móc này lại, mình sẽ thực hiện mũi kép giảm. Bốn chân móc tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi kép đơn. Còn lại 2 chân móc cuối cùng mình thực hiện mũi kép giảm. Hàng móc thứ tư, móc 2 mũi bính và quay cái đầu móc này lại, mình thực hiện mũi kép giảm. Hai chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi kép đơn. Còn lại 2 chân móc cuối cùng mình sẽ thực hiện mũi kép giảm. Lúc này mình sẽ móc thêm một mũi bính như thế này để khóa mũi lại và cắt len. Như vậy là mình đã móc xong phần mở trên. Mình sẽ móc phần mở ở dưới, gỡ kim đánh dấu này ra, nối len vào và chúng ta móc lên một mũi bính. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi nửa kép. Chân móc tiếp theo mình cũng móc mũi nửa kép. Và cứ như vậy mình sẽ móc hết 6 mũi nửa kép. Hàng móc thứ hai mình sẽ móc lên một mũi bính và quay cái đầu móc này lại. Lúc này mình sẽ thực hiện mũi nửa kép giảm. Hai chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện mỗi chân móc là một mũi nửa kép. Còn lại 2 chân móc cuối cùng mình sẽ thực hiện mũi nửa kép giảm. Lúc này mình sẽ móc lên một mũi bính và để như thế này, chờ lát nữa mình sẽ nối nó vào. Bây giờ chúng ta sẽ móc phần bên trong miệng. Chúng ta sẽ tạo dây bính với 10 mũi bính và mình sẽ sử dụng len màu đỏ này. Rồi sau khi có được 10 mũi bính rồi mình sẽ móc từ chân thứ hai, tính từ kim chân này nè. Rồi mình sẽ móc một mũi đơn. Chân tiếp theo mình móc một mũi đơn. Mỗi chân mình sẽ móc một mũi đơn cho đến chân móc cuối cùng. Thì mình sẽ móc được là 8 mũi đơn. Rồi đến chân móc cuối cùng này mình sẽ móc vào đây là 3 mũi đơn chung chân. Lúc này mình sẽ qua bên đây mình móc đối xứng lại. Mỗi chân móc sẽ là một mũi đơn. Mình sẽ móc 7 mũi đơn. Lúc này mình sẽ còn lại chân móc cuối cùng này, nó có mũi đơn đầu tiên rồi mình sẽ móc thêm vào đây là 2 mũi đơn chung chân. Và mình sẽ móc mũi dời vào mũi đơn đầu tiên này để kết hàng. Như vậy là mình kết thúc hàng móc thứ nhất. Ở hàng móc thứ hai mình sẽ lên một bính. Chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây mũi tăng, tức là 2 mũi đơn chung chân.
Tiếp theo mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn và mình móc 7 mũi đơn. Đến đây mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi tăng. Mình có 3 chân móc này, mình sẽ móc 3 mũi tăng. Tiếp theo, mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn và chúng ta sẽ móc 7 mũi đơn. Bây giờ chúng ta còn lại 2 chân móc cuối cùng. 2 chân móc này mình sẽ móc mỗi chân móc là mũi tăng. Gỡ kim đánh dấu và mình kết hàng. Hàng móc thứ 3, mình móc lên một bính. Ở chân móc đầu tiên này mình móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. 7 chân móc tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Đến đây chân móc tiếp theo này mình sẽ móc một mũi đơn. Chân móc kế bên mình móc mũi tăng. Sau đó chúng ta sẽ lặp lại cụm móc vừa rồi thêm 2 lần nữa. Cụm móc gồm có một mũi đơn, một mũi tăng. Mình sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa cho đến bên đây ha. Bảy chân móc tiếp theo. 7 chân móc tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Chúng ta móc 7 mũi đơn. Bây giờ chúng ta lại thực hiện cái cụm móc gồm một mũi đơn và một mũi tăng. Chúng ta sẽ thực hiện nó 2 lần. Gỡ kim đánh dấu và chúng ta móc mũi dời để kết hàng. Lúc này mình sẽ kết thúc cái phần này và mình cắt len đi. Mình sẽ tiến hành lấy cái phần đầu nè, mình sẽ ráp với cái phần bên trong miệng này. Thì mình sẽ đặt cái vị trí mà chỗ mình có mũi dời nè, mình sẽ đặt như thế này ha. Đây, còn cái phần len chờ mình còn để đây. Đưa kim vào. Mình sẽ tiến hành khâu, mình sẽ nối nó lại như thế này. Đưa kim vào cái mũi của phần đầu và đưa kim qua mũi móc của phần bên trong miệng. Thì mỗi một lần móc như vậy mình sẽ móc một mũi đơn. Tiếp tục qua chân móc thứ 2 nè, mình đưa kim qua và móc mũi đơn. Tiếp tục chúng ta sẽ móc đi một vòng hết. Đến cái phần này là cái thân của mũi kép ở bên dưới nè, mình sẽ đưa kim qua và mình móc tương ứng với bên đây là một mũi đơn. Tiếp tục vẫn ở cái thân của mũi kép đó, mình lại tiếp tục đưa kim qua và mình móc qua đây tương ứng một mũi của cái phần bên trong miệng nè, mình móc một mũi đơn. Và chúng ta sẽ cứ tiếp tục làm như vậy cho đến hết cái vòng này, mình để khi mình nối xong hết luôn.
Đây, sau khi mà mình gáp xong nó sẽ có hình dáng như thế này. Đây. Tay và chân thì mình sẽ móc giống nhau, mình sẽ móc 4 cái. Thì trước hết mình sẽ tạo một cái dây bính gồm 7 mũi bính. Lúc này mình sẽ quay lại từ chân thứ hai này, mình móc vào đây một mũi dời. Tiếp tục qua chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi dời. Sau đó mình sẽ móc lên 2 mũi bính. Thì ở đây mình đã tạo được một ngón tay rồi nè. Rồi khi lên 2 mũi bính này mình sẽ quay lại từ chân thứ hai này, mình cũng móc một mũi dời. Rồi mình quay lại cái chỗ mà của cái ngón tay đầu tiên nè, mình móc một mũi dời tiếp. Cái này là mình có 2 ngón tay, mình sẽ lặp lại cách tạo ngón như vừa rồi là lên 2 mũi bính. Sau đó là mình quay lại từ chân thứ hai này để mình móc một mũi dời. Rồi mình cũng đưa kim vào cái chỗ mà ngón tay đầu tiên nè, mình móc một mũi dời nữa. Như vậy là mình đã tạo được 3 ngón tay. Thì lúc này mình sẽ đi xuống cái dây bính này, mình móc tiếp là mũi đơn. Mình sẽ móc tiếp 4 mũi đơn. Đó, mình móc đến đây là 4 mũi đơn, mình sẽ kéo len ra và cắt len. Rồi mình sẽ tiếp tục làm thêm 3 cái tay nữa. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách mình khâu các chi tiết vào. Thì mình sẽ hướng dẫn cái khâu cái phần đuôi, sau đó mọi người sẽ dựa vào đó mà mình khâu các chi tiết còn lại ha. Mình sẽ xỏ vào kim như thế này, rồi xác định ở vị trí này mình sẽ đưa kim qua cái mũi đơn đầu tiên nè. Thì một mũi của cái phần thân thì mình sẽ khâu với một mũi của cái phần đuôi này. Rồi chúng ta tiếp tục qua mũi tiếp theo nè. Như vậy chúng ta đã cùng nhau móc xong một mẫu nóc ly vô tri như thế này, vô cùng dễ thương. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc các bạn móc len vui vẻ và sẽ hoàn thành mẫu đáng yêu như thế này nha. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong video sắp tới.